Chú ơi, con muốn một phần cơm trộn da heo. Muốn 10 đồng hay 15 đồng? 10 ạ. Wow, chỉ cần nhìn đã thèm. Cho một phần cơm trắng mềm dẻo thơm vô. Tiếp theo là da heo kho, có ăn trứng cút không con? Rất ngon đó nha. Vậy thì cho con trứng cút với ạ. Được rồi, siêu nhiều trứng cút cho con luôn nhé. Vỏ đậu này trộn cũng ngon ăn luôn nhé con. Vâng ạ, càng nhiều càng ngon. Cho con thêm một muỗng canh linh hồn món này. Trộn ngon lắm. Cánh gà này nữa, tặng miễn phí cho con nha. Cảm ơn chú, bình thường có nhiều người ăn không ạ? Bình thường đông khách lắm, con món này vừa rẻ vừa ngon mà. Thử đi con An là ghiền đó. Đây rồi, cơm trộn da heo kho này của con đã xong rồi. Cảm ơn chú ạ. Cơm trộn da heo siêu đậm đà chỉ 10 tệ, bạn có cảm thấy rẻ không nào?